sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây mà em hiền, ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây, ba em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm,
thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em bao chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành, xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mình băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh nhắm chứa tình em trong một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em quay anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Môi hồng cho anh mượn đất anh trong vụ khoai, nắng che tay bước ra
đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai. Bằng thân năm ngón xinh ngoan, em đi trong nắng chang chang. Chẳng xin anh trông sao thấy hoang mang, vì thương em nhất trong cái đám trai đang là anh, là anh chứ không ai. Chồng em trong tương lai mù có chính, cho tới mấy mùa thì anh vẫn đi theo em hoài. Ơi em cô gái bông đào em ưng anh kết đục hồng pháo hoa. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến. Và sau thời gian tìm hiểu thì cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang đã tìm được bến bờ hạnh phúc cho riêng mình.
và đám cưới ngày hôm nay là một minh chứng cho tình yêu đó. Và ngay giờ đây thì không để quý vị chờ lâu hơn nữa, xin mời quý vị chúng ta hãy cùng hướng mắt về cổng hoa và lối đi hạnh phúc và dành những tràng vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt để cùng chào đón đôi quyên hương đẹp nhất ngày hôm nay cùng tiến về sân khấu. Xin mời cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang. Tràng đồng nhiệt dành cho đôi quyên hương quý vị. Và xin cảm ơn những tràng vỗ tay của tất cả quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phụ kính công cha. Tăng tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở cho con. Và có được ngày vui, ngày hạnh phúc trọng đại hôm nay thì cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang không quên công ơn nuôi dưỡng sinh thành của các bậc làm cha làm mẹ, và để rồi ngày hôm nay họ đứng ra làm chủ hôn cho đôi quyên hương. Và ngay sau đây chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời lên sân khấu. Về phía họ nhà gái, chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Khởi, bà Dương Thị Trang, ấp Tân Hòa, xã Trần Phán, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau, là thân sinh của cô dâu Cẩm Hương, xin được trân trọng kính mời. Một nghi thức lễ cưới đầu chung để thay lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã có mặt trong chương trình buổi tiệc ngày hôm nay. Và nghi thức xin được phép bắt đầu. Một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt dành cho đại gia đình trên sân khấu giờ đây quý vị. Và trong quá trình tiếp đón cũng như tiếp đãi thì có điều gì sơ suất, rất mong tất cả quý vị hãy cùng thông cảm với gia đình cũng như là chia sẻ với cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang. Và xin chúc cho quý vị tham dự buổi tiệc ngày hôm nay luôn vui tươi ngon miệng và luôn thành công trong cuộc sống. Và để đáp lại công ơn nuôi dưỡng sinh thành của các bậc làm cha làm mẹ, ngay giờ đây xin mời đôi tân hôn chúng ta sẽ cùng dâng lên những ly rượu hiếu rượu tình đối với cha mẹ của mình trong ngày vui trọng đại hôm nay. Xin mời trên sân khấu giờ đây để chúc mừng hạnh phúc cho đôi quyên hương ạ. Xin mời tất cả quý vị ạ. 1, 2, 3, xin mời. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn thân sinh của cô dâu Cẩm Hương. Và ngay giờ đây xin được trân trọng kính mời thân sinh của cô dâu chúng ta sẽ cùng trở về phía bên dưới bàn tiệc và để cùng nhau nâng ly chúc mừng thay lời cảm ơn đến toàn thể quý vị có khách có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn thật lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lòng lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo leo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Chiều trời tiếng nô và ngài đám cưới qua mời thì
Ta mà xem mới thấy được một ngày vui.
gái lớn gái chồng, ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai theo anh về Vinh Nhi, hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hớ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Bây giờ miền Tây đi anh, bây giờ miền Tây nha anh, bây giờ miền Tây mai sau anh sẽ sang giàu. Cười về trong đêm tân hôn, kiếm được thằng thú coi ngó, gia đình hai đứa ăn mừng chung lớn ta cùng nâng ly. Ơi hò, ngàn
vẫn yêu anh. Thảo dâu hiền trăm năm bền dựng sắc son dễ còn. Và giờ đây sẽ được phép trao trọng kính mời hai bậc trung thân của cô dâu chúng ta sẽ nắm giữ đến hương tên lên bà từ gia tiên trong buổi lễ xuất giá trong buổi tối hôm nay. Và để tiếp theo chương trình thức lễ sẽ được thân mời cô dâu cảm hương chúng ta cùng trở ra phía trước bàn tộc để làm cái thức lễ ngày hôm nay. Và đình sẽ được thân mời. Trước tiên thì sẽ được thân mời cô dâu cảm hương em sẽ hướng về phía bà từ gia tiên để làm lễ ông bà quá cố. Cô dâu cảm hương chú ý. Trước từ đường thì hương năng sáng tỏ, nguyện ông bà soi tỏ lối con đi. Và để có được ngày vui, ngày hạnh phúc mà ông bà cha mẹ đã kết hợp cho con có được nên duyên trọng nhờ như ngày hôm nay. Trong những bước quan trọng ngày ở đây, đứng trước linh hồn của những người quá cố đã khuất, con xin được cầu nguyện bằng một cúi đầu nghiêm trang trước ông bà quá cố. Giờ đây xin mời cô dâu cảm hương chú ý nghiêm một phút mặc niệm cúi đầu. Xin được cảm thân về nhà cô dâu cảm hương, em sẽ cùng ở quay ra phía trước bàn tộc để làm lễ ông bà cha mẹ cũng như cô bác anh chị em có mặt hiện diện trong buổi lễ xuất giá trong buổi tối hôm nay. Ở bên này xin được thân mời đại diện về phía bên nội và bên ngoài của cô dâu cảm hương kính mến. Và ngày hôm nay là ngày vui và ngày hạnh phúc nhất của cuộc đời của cô dâu cảm hương. Đứng trước sự hiện diện của các bậc ông bà cha mẹ, cô bác cậu vợ, những yếu tố đại diện về phía bên nội và bên ngoài, đây là những người cũng đã có công rất lớn để tạo dựng cho Cẩm Hương có được ngày vui và ngày hạnh phúc như ngày hôm nay. Và cũng để đáp lại được công ơn đó, xin mời cô dâu Cẩm Hương chú ý nghiêm cúi đầu. Thôi. Và các có lẽ thì sau cái làm lễ ông bà gia tiên cũng như ông bà cha mẹ cô bác là những người hiện tiên,
thì chắc có lẽ là cha mẹ cũng như ông bà cô bác có mặt tham dự trong nghi thức lễ ngày hôm nay cũng như có những cái phần quà cũng như những lời có những lời chúc tốt đẹp đến cô dâu cận hương cũng như những lời dặn dò trước khi xuất giá về vợ chồng. Thì ngay trong giờ phút này em cháu cũng xin được mặt phép thay lời ban tổ chức xin được trang trọng kính mời về phía các mặt ông bà cha mẹ cô bác ai có những cái phần quà ý nghĩa nhất trong ngày vui ngày hạnh phúc hôm nay để dành tặng cho cô dâu cận hương và chú rể Vân Trang. Thì xin mời chúng ta sẽ vui lòng đến lên để trao để chụp và lấy những tấm chân dung đẹp nhất trong nghi thức lễ xuất giá ngày hôm nay. Và để nữa xin được phép trang trọng kính mời cũng đó là cô bảy của cô dâu cận hương cũng có một cái món quà để dành tặng cho cháu trong ngày vui ngày hạnh phúc hôm nay. Với món quà ý nghĩa ngày hôm nay tuy không lớn nhưng nó bằng đầy đủ ý nghĩa để thay lời chúc mừng cho cận hương và Vinh Khang được trong năm hạnh phúc. Và để nữa xin được chân thành cảm ơn. Cũng có một cái món quà để tặng cho cháu trong buổi lễ xuất giá cho buổi tối hôm nay. Với món quà ý nghĩa thì bác Kiến cũng xin được thay lời chúc cho hai cháu. Không tại hai chồng con giàu quá. Và sau món quà của hai chú hai và anh hai của cô dâu cận hương thì con xin được tặng mời một người em trai út của cô dâu cận hương. Hôm nay con xây dựng cuộc đời, cha mẹ cũng có những món quà để tặng cho hai con. Ngày hạnh phúc con đây, đó là một lượt vàng 24 và một chiếc xe. Và tất cả những phần quà này thì cha mẹ cũng đã dành tặng cho hai con trong cái buổi lễ ngày hôm nay cũng như buổi lễ du quy sáng ngày mai. Và một hỏi ý thì em cháu cũng sẽ được công bố là gì đó của cô dâu cận hương. Chúc cho cháu năm mới. Như vậy thì chương trình lễ xuất giá để ta lời chúc mừng hạnh phúc cho cận hương và Vinh Khang thì đến đây xin được phép khép lại. Và ban tổ chức cũng xin được nói thêm thì về phía ban tổ chức gia đình thì sáng đúng 7 giờ sáng mai thì chương trình lễ du quy để thay lời chúc mừng hạnh phúc cho cận hương và Vinh Khang được diễn ra long trọng tại thương gia của họ nhà gái chúng tôi. Như vậy thì cũng xin được lưu ý đến về phía ông bà cô bác cậu vợ dù gì chú thiếu đã nhận được về phía lời mời từ ban tổ chức gia đình thì chúng ta hãy có mặt lúc 7 giờ sáng ngày mai để cùng tham dự buổi lễ du quy của du tiễn đưa cô dâu cảm hứng về nhà chồng để ta lời chúc mừng hạnh phúc và lời xin được chân thành cảm ơn. Chúng quê thành mình sương mưa nắng phủ mình đường quê nắng lên xuyên qua khe lá anh ở đâu thành xa hoa nếu anh không thích thì về nơi đây có em tâm lòng sáng son thank you.
tư duyên đẹp hôn em chẳng lo chuyện trầu cao. Trời ban cho tình duyên dây chúng mình ta quyết lòng. Tay cầm tay đính ước chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao. Khi mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng. Nguyện cho nhau ngày sau duyên chúng ta sẽ hòa bình. Bên nhà trai chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền. Áo cưới cùng em thơm nồng mùi dải mới. Theo gấm cùng hoa ta mặc áo đỏ tươi. Sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiêu rồng hai dòng sống nghĩ cho nhau. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên. Bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng. Xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Vâng, thì có thời có thiên có thiên có lần. Và ở đây thì giờ này cũng đã đến cũng như hai gia đình của chúng ta cũng đã có mặt đầy đủ xin phép trong lễ của chú điện Vân Khang và dâu Cẩm Hương được tổ chức tại tư gia họ nhà gái sẽ được kết tinh thần. Và kính thưa tổng tiên từ đường họ nhà gái, hôm nay là ngày 16 tháng 5 năm 2024, tức là 9 tháng 4 năm Giáp Thìn, là ngày chính thức diễn hợp cho chú điện Vân Khang dâu Cẩm Hương để duyên vợ chồng. Thì con cùng kính xin cô quý tại tư gia họ nhà gái phù hộ và chứng giám cho hôn lễ hôm nay. Nhất lễ cúi đầu, nhị lễ cúi đầu, tam lễ cúi đầu, tứ lễ cúi đầu, thôi con quay mặt ra gặp. Thì con cùng kính xin quý vị họ nhà gái, thì các mong xin đệ này chúng ta là đề kính dâng lên cô quý tại tư gia họ nhà gái, sau là làm quà ra mắt sau thân của cô dâu Cẩm Hương cùng tất cả quý ông bà hiện tiền họ nhà gái đến tham dự buổi lễ hôm nay. Bây giờ được trân trọng kính mời đại diện phía họ nhà gái đứng ra để tiếp nhận tất cả những sinh lễ mà họ nhà trai chúng tôi đã đem đến cho ngày hôm nay. Xin mời anh Toàn. Vâng, trước tiên thì cũng xin được phép cho thành một người anh đại diện đến từ họ nhà trai đã trình xong cái phần là sinh lễ vật. Và đại diện về phía họ nhà trai đã cùng mang đến đây đồng hành buổi lễ phu quy để thay lời chúc mừng hạnh phúc cho Cẩm Hương và Vân Khang được trăm năm hạnh phúc. Và giờ đây thì đứng trước mặt đồng em cháu cũng xin được mạ phép thay lời cho ông bà chủ hộ nhà gái xin ghi nhận những phần sánh lễ mà đại diện về phía ngoài nhà gái cùng mang đến đây đồng hành buổi lễ phu quy. Như vậy trước khi trao và nhận phần sánh lễ cũng xin được mạ phép thay lời ban tổ chức xin được trân trọng kính mời đại diện về phía chủ hộ mai ngọ là ông Nguyễn Thành Đường là bậc song thân của chú Kỳ và ông Nguyễn Văn Khởi là bậc song thân của cô dâu vui lòng đứng lên trước mặt đồng trao và nhận phần sánh lễ ngày hôm nay trước sự chứng kiến của tham tộc mai ngọ. Mình xin được phép trân trọng kính mời. Được trân trọng kính mời đại diện về phía chủ hoa văn họ chúng ta vui lòng đứng lên trước bàn thờ gia tiên để thực hiện nghi thức hưởng hương và tưởng đăng. Bây giờ xin trân trọng kính mời. Ta đã gặp nhau, đó chính là duyên. Cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em
chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ngón tay ướp tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhiên, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng ca êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu mình. Ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, xa kết tình đôi lứa, thắm tu mùa xuân nắng nồng. Đời ta giờ đây như bài ca. Thằng song song, người ta thì ngồi khóc ở đâu, có tổ tỷ trước mới có mình hôm nay. Phía trước mặt của cảm hương và vân khang là những làn khói hương ngây ngốc, là những hình ảnh tượng trưng cho những tâm hồn quá cố đã có quen về đây để chứng minh tình cảm cho em trong cái thức lệ vui quê ngày hôm nay, và cũng để tỏ lòng thành kính đến công ơn của những người quá cố đã khuất. Xin mời cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang, hai em sẽ có bốn nghi thức lệ cúi đầu. Hai em chú ý nhất lệ cúi đầu thôi và nhị lệ cúi đầu thôi, tam lệ cúi đầu thôi và tứ lệ cúi đầu thôi. Và để tiếp theo hai cái gì thức đệ xin được thân mời cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang cùng hai em cùng xoay người ra phía trước bàn đồng để làm lễ cho mắt ông bà cha mẹ cô bác là những người hiện tiền có mặt tham dự trong buổi lễ ngày hôm nay. Và cũng để đáp lại những cảm ơn đó, xin mời cô dâu Cẩm Hương và chú rể Minh Khang hai em sẽ cùng đứng về phía hai họ tộc, hai em sẽ có hai cái thức lệ cúi đầu. Hai em chú ý nhất lệ cúi đầu thôi và nhị lệ cúi đầu thôi. Và để tiếp theo cái gì thức lễ thì xin được thân mời chú Đường Hùng sẽ bắt đầu cho cô dâu Cẩm Hương và chú rể Vinh Khang sẽ cùng mời dân chủ trong cái buổi lễ vui ngày hôm nay. Mình xin được trân trọng kính mời đến để dành tặng cho hai cháu trong cái ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay. Và sau thì cũng xin được kính chúc mẹ cha, cảm ơn cha mẹ sống đời, ân sâu nghĩa đặng như là biển khơi. Và cũng để đáp lại công sinh thành và dưỡng dục của cha mẹ đã tạo dựng cho hai con là Cẩm Hương và Vinh Khang có được ngày vui, ngày hạnh phúc như ngày hôm nay. Thì trong thức lễ ngày hôm nay, ngay con sẽ kính và hai đi xuống kế tiếp xin được. Thì trong cái buổi lễ vui quê ngày hôm nay, ngay con không thể nào quên được công ơn sinh thành của dưỡng dục của cha mẹ hai bên đã tạo dựng và đã chúc phúc. Và phụ mẫu của đại diện hai ngoại chúng ta sẽ có một cái cục ly thân mật nhất trong ngày vui hôm nay. Trước là cách tượng thông gia, sau thì ta lại chúc mừng cho hai con, cho mối tình giữa hai thông gia kể từ ngày hôm nay được siết chặt bền lâu. Và chúc mừng cho đôi vương ương Cẩm Hương. Và để tiếp theo chương trình nghi thức lễ thì đó là cái chương trình tặng quà để ta lại chúc phúc cho đôi vương ương. Thì ngay trong đầu phút này để rút ngắn các khoảng cách buổi lễ ngày hôm nay, em cháu cũng xin được đại trọng kính mời nếu như ai có những cái phần quà ý nghĩa trong cái ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay để thay lời chúc mừng hạnh phúc cho Cẩm Hương và Minh Khang, thì xin mời chúng ta cùng đứng ra phía trước để đồng hành để rút ngắn các khoảng cách cái thời gian của buổi lễ ngày hôm nay ạ. Vậy là xin đại trọng kính mời cũng như cha mẹ của cô dâu để dành tặng cho cô dâu Cẩm Hương. Thì sáng ngày hôm nay thì anh hai và chị hai của cô dâu cũng ôi, nên là xin được chân thành cảm ơn.
Và để tiếp theo, kính thưa ba bên hai ngoại trong buổi lễ vui ngày hôm nay, để thay lời chúc mừng hạnh phúc cho cả người và bên gian thì cũng đã quá đầy. Những cái phần quà ý nghĩa mà tất cả ông bà cô bác đại diện về phía họ nhà gái, đó là thân tộc bên nội và bên ngoài cũng như cha mẹ của cô dâu, cũng có trao cho cô dâu cẩm hương đúng vào buổi lễ xuất giá tới ngày hôm qua cũng đã xong. Thì như vậy thì trong cái buổi lễ vui ngày hôm nay, để thay vào cái điện tặng quà thì xin được thân mời cô dâu cẩm hương và chú nghệ Minh Khang hai em chuẩn bị nghi thức khai mâm chào cao. Miếng trầu nên nghĩa phu thế, mẹ cha đã đình em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông quý nhau là tấm lòng son, gian nan gian dữ vẹn toàn thủy chung. Đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng tất cả biển đông. Em cháu cũng xin được phép dùng nghi lễ cho một người anh đại diện đến từ Hòa Nhà Trai. Trước là có lời phát biểu, sau thì làm nghi thức lễ bái đường để xin được phép đón châu. Mời lời xin được trân trọng kính mời. Tại địa chỉ ấp Trà Là, xã Trần Phán, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau. Trước hết thì dùng thật yêu nguyện tình, sau đó đi chúc mừng cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Xin được trân trọng kính mời và kính mời. Và nghi thức tiếp theo thì xin được mời cô dâu và chú rể được làm lễ bái đường để dị lễ cúi đầu, tam lễ cúi đầu, tứ lễ cúi đầu. Phần làm lễ ông bà Nguyễn Tiện là hai lễ cúi đầu. Hai cháu quay mặt trở ra ngoài ạ. Kìa pháo hoa từng bừng đón dâu, kính chúc cho đôi uyên ương bền lâu. Tiếng yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta. Giang tân nương thước tha quá mạnh, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Mong trăng vàng soi sáng, chứng cho tình ta ấm nồng. Lòng một lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên. Rung gian lời ca chúc nhau, hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Trên sông trắng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui. Trên sông dài, thuyền hoa răng, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Hãy
khoan ơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thành mình ta sống thành thời. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn nhị, đôi môi hồng miệng cười tươi tân. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Hò khoan nơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bến xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Thuyền em đi trên sông trắng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Hò khoan ơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thành mình ta sống thành thời. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn nhị, đôi môi hồng miệng cười tươi tân. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Hò khoan ơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bến xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Sao mà thương quá, rồi chiều quang hôn ta ra bờ đê mình ngồi bên nhau, có em và anh tình yêu mặn nồng ngọt ngào ta trao. Họ là họ ơi họ ơi họ, dù đời còn gian khó xin chỉ yêu riêng mình anh. Họ là họ ơi mong tình thương thêm ngắn thương, tay nắm dây kèn tao mình về quê. Thank you.
sắp sinh thông tin thông tin em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thâu ngày đêm rộn vang tiếng cười. Kiếm tìm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh đó. Cày nhỏ giùm mình, tắt cày nhỏ giùm mình. À, xin mời ông bà cạn ly ạ. Và con cũng xin thay mặt đơn gương, xin cảm ơn ông bà nội cùng công ngày đường xá xanh xui. Và tiếp theo thì xin mời cô, cậu, chú, bác, dường gì. Rồi, tiếp theo thì mình cũng dịnh lại ha, lặng ha. Cạn ly giống mình.
Rồi hôm cô dâu ơi, dì Út tặng nhiều vàng quá cô dâu, hôn dì Út dạng ai phán dì Út ơi. Rồi uống luôn chú Thế Mây. À, chú Út, giờ chú Út cũng có một phút là để tặng cho cô dâu của chú Út trong ngày vui của ngày hôm nay. Cũng gửi tặng cho anh chị mình số tiền là 20 triệu, em gái thì 10 triệu, em trai cũng 10 triệu. Giật. Rồi khỏi bắt tay. Và hôm nay con rất lấy lòng danh dự khi được ông bà chủ hộ hòa nhà trai tín nhiệm con dẫn chương trình trong ngày cưới của chú Nghị Minh Khang tại Long Cẩm Hương. Thì trong lúc làm lễ có đôi khi cũng sơ sót, nếu có thì xin quý hòa nhà trai bỏ qua, góp ý và chỉ dẫn thêm. Một nửa tiền tôi xin được chân thành cảm ơn quý hòa nhà trai đã tín nhiệm con dẫn chương trình. Và tiếp theo thì cũng xin được thay mặt gia đình ông bà chủ hộ hòa nhà trai xin được trân trọng kính mời tất cả quý quân viên hai họ chúng ta cùng tiến ra phía trước để ngồi bàn dự tiệc. Trước hết thì dùng tiền ruộng dễ tình, sau đó thì chúc mừng cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Xin được trân trọng kính mời và kính mời. Anh nói vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiên tâm, trong tim con hứa yêu em ngàn năm. Rồi thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều hoa. Lo tính toán chuyện gần xa, em ba anh sáu đưa nhau về nhà. Mà còn cô bác ra xem, đằng xa cây dáng thân quen. Hình như anh sáu lên phố lâu lắm, bây giờ mới về. Nhìn này trông khác hơn xưa, làm tim con bé đung đưa. Lòng đang không biết anh sáu bây giờ có người thương chưa. Em đây dân miền Tây nè, nắng mưa sớm trưa ruộng đồng. Biệt danh cô ba nhà nông là bảo ông bướm dây quanh chờ mong. Đẹp xinh nát na hiền ngoan, lại thêm nói năng cười duyên. Anh sáu mà thấy mê liền rước em về đời hết ưu phiền. Anh nói vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiên tâm, trong tim con hứa yêu em ngàn năm. Rồi thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều hoa. Lo tính toán chuyện gần xa, em ba anh sáu đưa nhau về nhà. Vợ miền Tây là phải đô bất tử răng. Uống rượu bia là không được nhấp môi, miền Tây họ uống rất dữ dằn. Lỡ thất em ba nhiều năm thì anh phải ráng uống 100%. Mà sáng mai qua nhà thăm, mình thưa ba má hai bên cao phép rồi ta thành tâm. Có tình tâm anh năm mà nếu một mi mình vẫn chưa say. Như đây cộng lại ta say chữ tình. Từ nay về sau đôi mình có thêm bạn nhau, có thêm người tình. Mà từ ngày mình tan sau đây, giờ thì cũng nâng chén nâng ly. Mình vô một cái cho nó thấp cái tình kia kỹ mà. Uống xong ly này làm ly tiếp theo. Lâu thương anh nhiều đành thôi, sức chiều. Là người miền Tây em đi cho phá chân phương. Dân dương ai rồi lòng tương tư mãi một người. Em đi dân miền Tây nè, nắng mưa sớm trưa ruộng đồng. Biệt danh cô ba nhà nông là bảo ông bướm dây quanh chờ mong. Đẹp xinh nết na hiền ngoan, lại thêm nói năng cười duyên. Anh sáu mà thấy mê liền rút em về đời hết ưu phiền. Anh nói vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiên tâm, trong tim câu hứa yêu em ngàn năm. Rồi thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều hoa.
đo tính toan diện gần xa. Em ba anh sáu đưa nhau về nhà. Anh nói vô 100% thì anh phải uống 100%. Anh nói anh thương thiệt tâm, trong tim con hứa yêu em ngàn năm rồi. Thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều hoa. Đo tính toan diện gần xa, em ba anh sáu đưa nhau về nhà. Mẹ Việt Nam mắt người sáng quá, nghe đâu đây tiếng mong qua bên. Lệ mừng nhỏ đôi mắt long lanh, nghe tiếng con vẫn còn ngày sớm. Bóng cành hoa em cài phai tóc, anh đưa em qua quãng đường dài. Về thành đô anh mai áo cưới, ta thương nhau dây dựng. Đời khen chê ta thương nhau lưu trọn tình quê. Người dọc áo bên sông, đời em cách qua giữa dòng hồ. Nhìn con nước ngược xuôi, đồng trong chỉ thêm ngậm ngồi. Vì chữ hiếu mẹ trên làng quê
chuyện nhỏ từ đất thật thoái. Anh không nói quý ai, anh không làm kết tình si. Dù nằm gần trên biển lý, đặt thầm nhìn bất cứ đi em trong tay ai liệu có nhớ gì. Chúc
nghiệp sẽ theo chàng. Tiền tùm đó à. Mình